trần xanh. Rút ráo tâm con buồn nguyện lành, trên khoai hương này xin mẫu ngự chứng minh con trẻ tất lòng thành. Nam mô hương cúng dường Phật mẫu chứng minh. Kính lạy Phật từ bi quảng đại, vì chúng sanh muôn loài đạo điên, luân hồi khổ não triền miên, mới dùng phương pháp giải phiền nơi tâm. Kính lại pháp nguồn ẩn chưa trả, nèo quang minh mô tả rõ ràng, vì đời lắm kẻ lầm than, nên thuyền bát nhà sẵn sàng đời đưa. Kính lại tăng là người chi cả, thay thế tôn hoằng qua đạo màu, vô minh nên mới lo âu, rồi đường cứu khổ dẫn đường chúng sanh. Con nhất tâm đảnh lễ cầu hoàng mẫu cứu độ chúng sanh. Con nhất tâm đảnh lễ Phổ Đà Sơn Nam Hải chứng minh. Nam mô Hội Thượng Phật chứng minh. Nam mô Tam Bảo Đảo Tràng chứng minh. Nam mô con nhất tâm đảnh lễ Tổ Thầy chứng minh. Hoàng mẫu chân kinh cầu nguyện tam cõi cộng đồng, thánh thần tiên Phật nghe nguyện. Này xin vui hỷ lạc thân tịnh trang nghiêm, cầu cho quốc thới dân an, thế giới thái bình an lạc xứ. Cầu cho chúng sanh nhân loại được ấm no, phước lộc thọ đủ đầy, thoát ách tiêu tai, nạn khỏi tật bệnh tiêu trừ. Cầu nguyện cho Phật tử nam nữ trẻ già, trên non dưới thế theo mẹ tu hành tinh tấn, tâm lành sáng suốt, hiếu đạo vẹn toàn với mẹ, tu cho đến ngày thành Phật đạo bất thối tâm. Cầu nguyện cho cửu quyền thất tổ, ông bà cha mẹ lục thân quyến thuộc, âm siêu dương thới, đặng nghe lời của mẫu, dứt tâm mê muội xa lìa tội ác, hồn linh siêu thoát, sớm về nơi Tây vực an vui mùi Phật đạo. Thành tâm khẩn nguyện nhờ quay linh nhiễm màu của mẫu, kim quang vận chuyển gia đình hưng thạnh, quyến thuộc tăng phước hoàng viên, phước lộc thọ miên trường, sở nguyện sở cầu như ý. Nam mô Phật mẫu chứng minh. Nam mô Phổ Đà Sơn Nam Hải chứng minh. Nam mô Diêu Trì Cung Hội mẫu chứng minh.
địa mẫu đứng tối cao giác ngộ, điện linh quang tê độ chúng sanh. Hỡi ai chớ có lạc lầm, lời vàng châu ngọc chỉ rành lẻo tu. Cõi trần thế mịt mù tâm tôi, phải nghe lời mẹ thuyết chân kinh, chớ ham vật chất lụy phiền. Sớm mau thức tỉnh mẹ ban phước lành. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh báo mạng chân kinh. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Đốt hương trầm thâu đến diêu cung, thành tâm khẩn nguyện đức mẫu từ. Trên khói hương này kim mẫu ngự, cảm ứng chứng minh tất lòng thành. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Khai đuốc huệ tâm đăng tỏa sáng, trăm ngàn muôn kiếp về gặp đâu. Hạ quân kỳ đá long hoa hồng, mẹ ban điện lành mới rõ thông. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Dân đuốc thiên thành tâm kinh mâu, ngọn linh đăng soi thấu mười phương. Điện quang tỏa ánh chiếu dương, cầu xin từ mẫu Tây Phương chứng đàn. Mẹ giáng thế độ án non nước, chuyển quyền linh ban phước vạn dân. Nguồn thương sầu đồng bân quân, nhìn đăng lòng tưởng mẹ gần bên con. Xưa mẫu ngự chim loan tại miếu, tình thiệm Tây quyền diệu ưng linh. Búc cơ mẹ thảo tâm kinh, lời châu chép lại tâm tình mẫu thương. Nhìn biển cả trùng dương nước biếc, tiên khổ sầu tha thiết lòng đau. Mẹ trong từng lượng sông đào, bao nhiêu sông lượng nghẹn ngào bấy nhiêu. Cảnh dương trần gặp nhiều gian khổ, mẹ sang cai qua độ khắp nơi. Núi sông vũ trụ đất trời, chính do hoàng mẫu tạo đời an vui. Con trẻ nguyện sớm chiều tu niệm, ngày lần đêm lo kiếm hạnh con. Dâng đăng mẹ chứng lòng con, vạn dân ba tánh nước non thanh bình. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh.
Tư Mẫu Tây Phương chứng đàn. Dân nén hương lời vàng cung kinh, tiếng trẻ thơ nguyện thành mẹ hiền. Lại cầu giống tố cung tiên, nơi Tây Dương mẫu diệu quyền chứng minh. Mẹ thương con thâm tình muôn thuở, đạo hoàng khai truyền mở khắp nơi. Gắn tu thoát tục xa đời, quê tiên chốn cũ là nơi trở về. Nhìn quang cảnh sơn khi non nước, cõi giới ba hưởng phước mẹ ban. Chính do hoàng mẫu chính an, độ cho sanh chúng một đàn chánh tu. Làng khói bạc hút mồ bay tỏa, tâm hương lành hiện rõ diệu cung. Đại hương mẹ ngự công trung, thức tâm kẻ thế soi chung gương hiền. Tam nhật mẫu cô xiên bay mẫu, tiên chuông ngân gợi nỗi nhớ thương. Con quỳ dân nén tâm hương, lại mẹ phụ đức thập phương. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Nhìn làng khói trầm hương bay tòa, nhớ mẫu hiền lễ nhỏ dòng châu. Đàn con tha thiết nguyện cầu, mẫu từ phủ điển nhiệm màu chứng minh. Chốn trần miền cung nghinh đại lễ, kỷ niệm ngài giáng thế từ tôn. Thương tần mẹ phủ càng khôn, triển khai hoằng đạo pháp môn hạnh từ. Đọc kinh mẫu lòng như sao xuyên, gợi tâm thành thâm viên mẫu thân. Chuông chùa vang tiếng xa ngân, chảnh lòng con trẻ tuôn dòng lễ xa. Khói hương trầm thiết tha theo gió, áng mây lành hiện rõ quyền di. Con nguyện kiếp kiếp tu trì, nương về theo bóng từ bi mẫu hoàng. Cầu linh mẹ chính an ngon nước, điện mẫu từ ban phước chúng sanh. Trần gian biết nẻo tu hành, nhờ đèn trí huệ phúc lành mẹ ban. Tầm chánh giác đạo vàng rực rỡ, hạt bồ đề nảy nở rừng cây. Am thiện nối nhịp thang mây, điển thiên mẹ chứng nhật nay kinh đàn. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Hoa tươi thắm kính dân từ mẫu, gió hương lành nhẹ thổi mười phương. Dập đầu lại mẹ xót thương, chứng lòng con trẻ cúng dường dân quan. Lời gian cầu thiết tha ai quan, chôn dương trần tờ án phù dân. Chúng sinh đau khổ vô ngần, thành tâm lại mẹ
gọi lần tội xưa. Ngài kỳ mẫu sớm trưa bay mẫu tiên chân thành giọng thâu diệu cung, gắng tu nói chi ba tùng bồ đề hạnh nguyện thơm chung hương lành. Tiếng quyền linh phủ quanh bao khắp, nhớ mẫu hiền con chấp tay cầu. Lại mẹ độ hết năm châu, cầu xin sanh chung sớm hồ diêu cung. Người chốn thế yêu trung trọn giữ hội long qua mẫu tử thương thùng. Hương lành thơm ngát lá lùng, bồ đề rỗ nở tại cung diêu trì. Qua thơm ngát con quỳ dâng lệ, lại mẫu thương gian thế chứng minh. Tay ngà dâng đó qua sinh, thỉnh cầu mẹ giang ở điện linh. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Quả tươi xanh tâm thành cung kính, tiên trẻ cờ nguyện thỉnh từ tôn. Điện linh phủ khắp càng khôn, chuyển khai đại đạo tiếng đồn giang xa. Tụng kinh mẫu gia gia an ổn, mẹ giang trần hỗn độn sơ khai. Lời châu ghi lại trần ai, là do quyết mạch phi tài từ tôn. Quái linh mẫu bao gồm vũ trụ, dưỡng nuôi con hấp thụ điển thiên. Tài lộc thọ triền miên, dân lành nước thanh nhà yên thanh bình. Tam nhật mẫu trì kinh địa mẫu, chúng sanh đều số đổi ngàn thanh. Mùa màng xuân túc tươi xanh, quả hoa thơm ngát hương lành từ bi. Thâm ân mẹ khắc ghi sanh sử, kỷ niệm ngày mẹ ngự không trung. Dập đầu bái tạ vương cung, đồ an sanh chúng tao phùng long quang. Kính lại mẫu thiết tha lời trẻ, dân quả tươi thịnh mẹ chư tri. Dập đầu lại đức diêu trì, điển linh mẹ phù cứu quê ở dân lành. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Cung kính dân thủy thanh thơm ngát, nhớ trăng mười thập giang thế mẫu hiền, thủy thanh bát ngọc khẩn nguyện cung kính. Đàn con trẻ quỳ xin mẹ chứng, độ dân lành bền vững tâm tu. Sơn khê rạo bước ngao du, vào nơi biển thanh rừng nhu tu hiền. Kiện tiền giống bay, điện mẫu từ phủ rải khắp nơi. Mẹ thương dưỡng dục khuyên đời, ngữ nơi thương cõi ban lời ngọc châu. Mẹ truyền pháp nhiễm màu phản chiếu, cứu đàn con tận yêu tận trung. Nguồn thương mẹ phủ ngàn,
xanh tươi thắm, biển sông sâu thăm thẳm trùng khơi. Hoàng cai đại đạo khắp nơi, gãy tờ vô thị đến đời hậu thiên. Tâm kinh mẫu lời khuyên lai lan, điển quyền linh tỏa sang mười phương. Tai dân bát ngọc trà hương, thành tâm lại mẹ xót thương ở chứng đàn. Nam mô vô thượng hư không địa mẫu dưỡng sanh bảo mạng chân kinh. Sám kinh địa mẫu. Phụ ơn trung nơi huyện thành cô, tình thiệm tây miêu cổ ứng linh. Thượng tầng tòa ánh quang minh, chim loan mẫu ngữ truyền kinh răng đời. Kim ngôn mẹ đây lời mạch quyết, đức từ tôn tha thiết khuyên con. Hiếu trung giữ vẹn cho tròn, mẹ hiền ứng điện bảo toàn chúng sanh. Nhật mẫu tâm thành kinh mẫu, tâm lòng son vọng thâu diệu cung. Gia gia sum họp trùng phùng, dân an quốc thơi hưởng chung thanh bình. Mùa màng được tươi xanh sung túc, mẹ độ con từng phút từng giây. Núi sông vũ trụ đó đây, chính do hoàng mẫu dựng gầy tạo nên. Linh điển mẹ dưới trên phân rõ, tâm chân kinh mẹ tỏ lời châu. Hoàng khai đại đạo nhiệm màu, quá xanh buông biển năm châu tươi nhường. Phật mẫu ngữ thương tuần độ thế, điện chân linh phước huệ rải ban. Tâm kinh mẹ dạy rõ ràng, con lành hiếu thảo đàn tràng cung nghinh. Phước lộc thọ hiện dính do mẫu, trọn đủ thời kỳ mẫu hằng niên. Dân an thành nhà yên, lời châu mẫu dạy gắn chuyên tu trì. Thơ thâm diệu quyền di cơ bút, mẹ truyền kinh dưỡng dục chúng sanh. Xưa vua bàn cổ phong danh, diệu trì Phật mẫu quá sanh muôn loài. Chân linh mẫu xét xoay vũ trụ, điện âm dương kết tụ anh nhi. Thượng tầng mẫu ngự phương phi, phân ra thiên địa trị vì chúng sinh. Địa mẫu truyền chân kinh tâm quyết, khi âm dương hội hiệp cùng nhau. Mưa hòa gió thuận tươi màu, quá xanh nhân loại ngạt ngào chân thân. Vậy ai mới bước vào đường đạo, phải giữ lòng yêu thảo trì kinh. Lời châu mẹ dạy quyền linh, hoàng thiên xa tội hiển dinh thanh nhàn. Cầu linh mẹ bảo toàn sanh chúng, độ nhân
sanh giữ đúng hành tiên. Từ đây thiên địa phân riêng, âm dương chơn khi linh nguyên chẳng rời. Nhật nguyệt tinh phương trời sáng tỏ, mây quyền di hiện rõ thần thông. Mẹ phân nam bắc tây đông, bốn phương tam hướng bao vòng càn khôn. Điển thiên mẹ bảo tồn vĩnh cửu, chôn trung ương mẹ phủ địa châu. Linh quang chiếu sáng nhiệm màu, thiên thiên bảo dưỡng gồm thấu chân lành. Phú quân mẫu trường sanh bất lão, tài cao minh sáng tạo quyền di. Thiên lung địa a diệu kỳ, tri âm phối hợp phục quý diêu đài. Thiên địa lập âm lai dương khư, khí thần giao gìn giữ điển linh. Đất trời do tạo hóa sinh, pháp luân thuần chuyển siêu hình căn nguyên. Chính mẹ tạo tôi hiền chúa thanh, phủ điển linh trơn thanh tâm thanh. Chẳng ngừng qua qua xanh xanh, thiên can thường chuyển dẫn hành địa chi. Thần giới khí thủ thì thai thanh, mẹ cưu mang canh canh thập niên. Tình thâm mẫu tử thiên liên, mười thu đúng nhật chia riêng quẻ hào. Trong bát quái phân vào tam hương, tam quẻ do mỗi hương định ra. Sáu hào một quẻ đó là 384 tẻ ra các hào. Trúc cơ mãn nguyệt vào giờ đúng, thập niên trường chuyển dụng thánh thai. Minh quân xuất thế trần ai, sao vị thiên tử thi tài quyền quang. Mẹ văn vua thiên hoàng tôn trưởng, đến địa hoàng mẹ chứng thứ hai. Nhân hoàng tam đệ thiên tài, còn ba vị nữa phân rài sau đây. Vua phục khi ngài hai biến qua, bát quái phân phát quả hiển linh. Chỉ rành tam hướng thinh thinh, âm dương vũ trụ quang minh phân bài. Vua thần nông phi tài ngũ cốc, sắc linh gieo châu ngọc khắp nơi. Đó là hạt giống của trời, sanh ra lúa gạo giúp đời an khang. Vua hiện viên tạo ban y phục, đem ấm no hạnh phúc vạn dân. Lưu truyền cơm áo chốn trần, để cho người thê tâm thân thanh nhàn. Vũ trụ do mẫu hoàng xuất phát, mẫu tạo ra Bồ Tát thần tiên. Thượng tầng bao phủ điển thiên, chẳng rời ra khỏi mẫu hiền dưỡng sanh. Nhìn biển cả trời thanh nước biếc, khắp bốn mùa tam tuyết trở say. Gió ngàn tỏa lượng từng mây, quá sanh nhân loại có cây thú cầm. Có ngũ nhạc bóng trầm ngâm trôi, khắp muôn nơi từ mẫu dưỡng sanh. Các đời dương đế đại danh,
từ trong thân mẫu trưởng thành mà ra. Danh Lam có năm tòa thân cảnh, chôn lâm xuân tuyết lạnh sương rơi. Có cây cổ thụ sông đời, sắc dân trăm họ do nơi mẫu thành. Năm giống lúa tươi xanh dung dưỡng, sao thư gạo dành thương nhân sinh. Nhân dân nọ âm hiển dinh, sống nhờ điển mẹ quyền linh phủ đầy. Khi lìa thế gợi thấy thân mẫu, sự hoa xanh dời đổi vô thường. Thân mẹ là chỗ tựa nương, tự tôn đĩa mẫu nguồn thương ngập tràn. Nào châu quận thôn làng tình quyền, kìa lâu đài cung điện nguy nga. Am chùa quán xa lập ra, hiền thần tiên thánh mẹ đà thượng phân. Chư Phật đắc kim thân do mẫu, cả trân châu ngọc bửu đó đây. Thiếu chi kẻ ước việc này, lòng tham mơ tưởng mấy ai đã thành. Loại kim khí bạc vàng quý bao, tất cả do mẫu tạo xuất ra. Dương hầu vạn quốc gia gia, cũng do lệnh mẫu ban ra tôn sùng. Người chốn thế yếu trung hưởng phước, bao quyền linh sao trước mẹ ban. Dân an quốc thới thanh nhàn, đế vương cũng kính mẫu hoàng từ tôn. Nước nào bị dập dồn chinh chiến, cũng do nơi mẫu chuyển phát thành. Vậy ai nào biết đến danh, quyền linh quang điển mẹ dành đó đây. Có tạo lành thế đầy lúa giấy, cùng quả quả rau cải trái cây. Nào là chua ngọt đắng cay, thức ăn thuốc uống rừng cây ai tường. Hành ức hẹ gừng đường tiêu tội, khắp nhân sinh ai khỏi bệnh đâu. Quá xanh linh dược nhiệm màu, cao lương mỹ vị thiêu đâu vật nào. Lại có dấm chanh dầu tương muối, suối nào bằng nguồn suối tình thương. Mẹ ban trăm vạn mùi hương, lao tâm tổn quyết đoạn trường vì con. Công lao mẹ bút son khó tà, tình bao la biển cả khó hơn. Khổ đau từ mẫu chẳng sờn, nỡ nào quên dứt nghĩa ơn cho đành. Vật ăn uống mẹ dành con đó, sản phẩm do mẹ qua tạo ra. Cân đai áo mạo phù qua, bạc tiền vật dụng biên ra hằng ngày. Mẹ chẳng thấy một ai lòng tương, thân mẫu sanh ban thưởng khắp nơi. Vật chi chẳng xót trên đời, mẫu không nghe có một lời nhớ thương. Trong vũ trụ tuần hoàn tạo hóa, do mẫu sanh ra qua địa cầu. Biến dành sao quả luân hồi, biết bao sản vật qua màu tốt tươi. Kẻ thấy đâu
tình thâm mẫu, dầu hoàng thiên phó nội sanh hơn. Trên trời mưa đổ từng cơn, dưới đất mẹ hoa quyền chân phép màu. Dòng mưa tuôn ngọt ngào cam lộ, ngũ cốc dành quá độ nhân sanh. Có cây tươi tốt hương thanh, địa châu thấm giọt mưa lành về nhiêu. Chính hơi nước thâu nhiều mạch huyết, bao tinh di sương tuyết giá băng. Đài mây gom tụ phủ văn, gặp luồng quang điện biến tan mây liền. Mưa tuôn xuống trần miền tỏa khắp, cù rồng kia trôn nấp ngàn sông. Lãnh phần vận chuyển gió giông, mẹ truyền qua vỏ hổ phong ứng hầu. Cù rồng ở xứ nào chẳng có, ẩn biển sâu làm gió chuyển mây. Điều do linh mẹ phán bài, ơn trên chiếu triệu dám rài cái đâu. Mùa thu vẫn nằm sâu lòng đất, mẹ dưỡng nuôi âm chất hoàng khai. Nhọc nhằn nào quán đắng cai, điện quang quyền diệu đêm ngày dưỡng sanh. Chốn dương trần con lành tòa hương, bao nhiêm màu mẹ thương hồng ân. Tất cả do linh mẫu vân, không về chẳng thấy người trần ghi tâm. Mẹ thương con và thầm đau thắt, chẳng bao giờ nhắm mắt nghĩ đâu. Điện quang nêu mẹ rút thâu, càng khôn vũ trụ địa cầu tiêu tan. Khi cá ngao trở ngang dùng dậy, thiên địa đành chịu phải rã đôi. Dương trần như thế bèo trôi, cảnh đời trong rộng thảm sầu nạn tai. Ngoài càng khôn Như Lai tạm ẩn, chư Bồ Tát tàn lẫn biệt tinh. Từ vua chúa đến quân binh, sẽ đều tận diệt nhân sinh điêu tàn. Phương hướng đành tiêu tan tất cả, như ở trong lò hoa bị thiêu. Muôn loài vạn vật bao nhiêu, phải đành chịu cảnh quạnh hiu khổ sầu. Mẹ phán truyền lời châu cao quý, ai sưu tầm diệu ly quang minh. Tâm thành khảo sát chớn kinh, thọ trì giảng nói chúng sinh hiểu rành. Từ tôn chiêu điện lành ban phước, sắc linh phế người được hiển dinh. Phi tài quyền diệu cao minh, mẫu từ gian bút ngọc linh chi truyền. Nhập vào tâm kẻ hiện sáng suốt, chân khi như anh đuốc thiên nhiên. Mẫu cho phản bổn quần nguyên, chân thần đúng hoạt xuất liền chẳng sai. Tinh khí hiệp cho ai dưỡng tinh, gắn tâm tu hưởng cảnh thượng đài. Khai tâm trung chuyển đạo ngài, lý chân thông hiểu chớ rài bỏ qua. Cần quán tưởng sâu xa kinh mẫu, chớ khoe tài nông nổi mà chi. Chân kinh
linh mẹ khó bề quần thần vắng vó chẳng khi lời vàng. Đại từ tôn mẫu hoàng cao cả ân đức về giống ngã đành sao. Táo nhân mặt khách anh hào nông thương công sĩ nở nào lăng ngơ. Không đền đáp tôn thờ cung kính nở vô tâm chẳng kinh mẫu hiền. Thâm sâu nghĩa cả thiên liêng đành lòng bội bạc chơn truyền lời châu. Chánh pháp đạo nhiệm màu ai rò, giả đò như chẳng tỏ ngộ chi. Phụ ân từ mẫu diêu trì đò, đại muôn kiếp chẳng thể tái sanh. Muốn biết rõ tánh danh Phật mẫu, hãy lắng nghe lời mẫu phân rành. Lão bà hôn độn quá xanh, thở còn mù mịt trước thánh chưa tường. Thiên địa chi âm dương chân khí, thập nhị muôn niên kỳ giáng lâm. Tuổi thọ 9600, thời gian xuất thế khổ tâm nhọc nhằn. Muôn ngàn năm khuyên răng dạy dỗ, ngài biệt lý diệt độ chẳng ngờ. Mẫu hoàng từ giá con thờ quá thân, chấp nhân phúc giờ chia tay. Hư không ngự mây đài thượng coi, điển quang minh chiếu rọi khắp nơi. Quyền di biên qua chuyển đời, truyền kinh châu ngọc bao lời thiết tha. Chẳng thấy ai lệ xa như mẫu, chôn trường giang gợi nỗi nhớ thương. Ngự thuyền lưa sông trùng dương, nào ai để giả dân dương lòng sầu. Mẹ thương con chẳng câu phiền trách, lòng ước mong quyết mạch trùng phùng. Sớm về điện ngọc diêu cung, con lành cố gắng hiếu trung tu hiền. Hội tí sử khai thiên tịch địa, giảng sự thành hiếu nghĩa vi tiên. Chân kinh Phật mẫu diệu quyền, hơn 180 câu khuyên răng đời. Mỗi câu mỗi lời mẹ thuyết, cũng từ nguồn mạch quyết chảy ra. Gồm bao lời ngọc thiết tha, chẳng phải lầm lạc đâu mà ngờ chi. Khắp gia gia đều trì niệm mãi, thì mùa màng cây trái hoàng sai. Ấm no hưởng lạc trần ai, cuộc đời chẳng bị nạn tai dập dồn. Điện quang mẹ bảo tồn trường cưu, độ con cơ hội đủ diêu cung. Nếu ai chẳng tin bất tùng, mùa màng ruộng rẫy sâu trùng bỏ ăn. Cuộc sống đành khó khăn đau khổ, nhân sinh lâm vào chỗ hiểm nguy. Không mong sống sót được gì, đại kiếp thủy hỏa phong phi ngập tràn. Đại từ tôn mẫu hoàng cho biết, đúng trăng mười vào tuyết trời đông. Mẫu từ xuất hiện thần thông, vào ngày thập bát trần hồng giáng sinh.
từ tôn bảo dưỡng chúng sinh an toàn. Là con hiếu đàn tràng cũng kinh, mỗi hằng niên nguyện thỉnh mẫu từ. Đúng ngày thập bát trăng mười gia gia tụng niệm người người trì kinh. Lập đại lễ hoa xin trà hoa, dân hương đăng tất cả khiết tinh. Cùng nhau hội hiệp trì kinh, sở dân từ mẫu chứng minh con lành. Nếu như có nhân danh hiền sĩ, truyền bá kinh nghĩa lý đủ đầy. Từ tôn đại thọ ân dày, cháu con hiền sĩ từ đây quy hoàng. Hưởng lộc thọ vinh sang phú quý, hàng phu nhân bần sĩ hiền thần. Truyền kinh phổ biến xa gần, gia gia vui hưởng muôn phần ấm no. Mẫu sẽ hứa ban cho con thảo, năm trai lành kế tạo lửa hương. Hai gái yêu thảo thuần lương, đời đời nối dõi tổ đường tông môn. Nam nữ nào sùng tôn kính mẫu, kính lễ ngài kỷ mẫu thành tâm. Mẹ ban phước lộc cao thâm thiên, xuân vạn đại hướng âm đức về. Sứ phương nào hằng ngày cúng vía, đàn tràng cầu bốn phía an ninh. Bảo toàn tánh mạng chúng sinh, mẫu hoàng phủ điện ứng linh lời nguyện. Quốc dân nào kiền thiền dòng bay, thọ trì kinh nhớ mãi thâm ân. Mẫu từ cho xuất thánh nhân thông minh, xuất chúng muôn phần quyền linh. Công đức mẫu vô hình khó tả, dầu lâm sơn biển cả khó hơn. Ai mà đáp nghĩa đền ơn, phải sùng am tử quả sơn tương hình. Rồi dâng lên hương linh thờ phượng, tạo lập thành tâm tượng bái tôn. Diêu trì Phật mẹ linh hồn, hiếu tử làm đăng ý ngôn kim truyền. Mẹ sẽ nhận con hiền dấu thảo, gắng sức xây tay tạo máu đi. Tùy gia phương tiện hữu duy, chẳng cần tiền bạc nhiều chi đâu nào. Mẫu chứng lòng thanh cao tâm hảo, sẽ ghi tên con thảo danh đề. Thẻ ngọc mẹ chuyện bút phê, tâm phàm phủi sạch trở về diêu cung. Bởi vì con tận trung tận hiếu, đắc quả cao cửu khiêu khai minh. Con hiền thọ hướng tường sinh, nhờ lòng quảng đại quang minh tâm lành. Mẹ sắc tứ phong danh muôn thuở, chanh quả thẳng dứt nở trần ai. Ban cho cửu phẩm liên đài, trung ương thượng quốc về ngai đền vàng. Thành đại lá nghiêm trang quy bao, phú phủ đồng đất đạo kim thân. Mẹ ban thọ hướng hồng ân,
lưu danh bưu điện muôn phần dễ dàng. Đức Từ Tôn Mẫu Hoàng bảo dưỡng trải hết tâm vui,